mình sẽ làm món cơm chiên Dương Châu. Nguyên liệu gồm có một củ cà rốt, 200g đậu ve, một ít hành lá và 2 quả trứng muối, một ít tôm khô và lạc xưởng. Giờ mình sẽ cắt cà rốt thành hạt lựu nhỏ. Giờ thì phần cà rốt mình đã cắt xong. Tiếp đến mình cắt đậu que. Cũng cắt như